bên đời con có Phật. Lạy Đức Phật, người dạy con biết sống, biết quay về lắng đọng những nguồn cơn. Bên dòng đời còn mãi biết thua hơn, biết nhìn lại tâm hồn cùng hơi thở. Nhờ Phật dạy, con biết tu là sửa, niệm tâm từ rộng mở đến vô biên, và mỉm cười trước nghịch cảnh, chướng duyên. Biết chấp nhận, rồi bỏ buông tất cả, với nhân thế sống từ bi, hỷ, tả. Với tâm mình là chánh niệm, bao dung, ngó lỗi người lòng con bị đóng khung. Đời con khổ trong ánh nhìn hạn hẹp, lạy Đức Phật, con nhủ lòng sống đẹp. Đời ngắn dài, khép mở một làn hơi, thì cớ gì con chẳng phúc thảnh thơi, mà không sống giữa khung trời thực tại. Quá khứ đã chết trong miền hoang dại, và tương lai, gạo sống chữa thành cơm. Hiện tại này con trân quý, cảm ơn, lòng thanh thản, đời hoa thơm, trái ngọt. Nghìn xây đắp, cũng về nơi bèo bọt, nên nguyện lòng không trói cột gì thêm, nhẹ bước về nơi tỉnh thức gọi tên. Sống thất niệm sẽ dài đêm lắm mộng. Tạ ơn Phật, con nguyện buông khát vọng, để hồn con lồng lộng lối yêu thương, giữa trần gian vững chãi một con đường, đường hạnh phúc chân thường in bóng Phật. Dù mai đó vô thường con mất tất, vẫn rất giàu có Phật giữa đời con. Đã thấy lộ cơ trời báo ứng, diệt loài gian tầm kiếm con tiên, nợ hồng trần túc trái tiền khiên, ta quyết dẹp cứu nàng dương thế, noi chí đức hoàng thang luật chế. Đời không hay những việc xa vời, gặp cơn mưa ta hãy cho tơi, lúc hạn nắng từ bi giúp nón. Cảnh thế tạo càng ngày thõn mõn, giống vi trùng thường đục phổi tim, đến cơn đau phương thuốc phải tìm. Gặp biến thước qua Đà Lai thế, kim giới cổ nhìn xem thế hệ, sợ có ngày hoạch tội ư thiên. Nẻo đục trong cạn tỏ cơ quyền, mực đá cạn lòng yêu chẳng mãn. Ai coi qua xin đừng bỏ lãng, gắn công trình dạch lá tìm sâu. Nay dương trần gặp buổi mưa ngâu, phải sớm hứng giọt sương đông hạ. Điên nhân nghĩa điên vì đạo cả, thôi chào đời khép cửa buồn duyên. Có thiện căn sớm lại cửa thiền, câu niệm Phật chờ ngày chung cuộc. Bạn hãy nhớ nở nụ cười vui vẻ, kề ngoài kia là dâu bể chông chênh. Một kiếp người tựa lá rụng bên thềm, xanh thắm mãi đều về miền cát bụi. Thanh xuân dội biết khi nào đợi tuổi, bận tâm gì giới được mất hơn thua. Toan tính chi cùng thiếu, đủ, dư, thừa, dẫu tốt mấy đâu vừa lòng tất cả. Sống bình thản chớ bận lời thiên hạ, bởi lẽ thường đều lợi ích bản thân. Cõi trần gian chỉ đến đi một lần, làm những việc đúng lương tâm là được. Đừng cố gắng đặt ra nhiều chuẩn mực, làm thước đo tự ép buộc chính mình. Ai rồi cũng chịu ải nhục hiển dinh, lúc trồng trành lúc bình yên gió lặng. Cần nếm trải hết ngọt bùi cay đắng, dược thăng trầm mới gặt hái thành công. Nếu muốn nhìn quyền ảo sắc cầu vồng, phải thách thử dạng cơn giông bão nổi. Thời gian trôi chẳng bao giờ trở lại, quá khứ qua bớt nghĩ ngợi làm gì. Ngày hôm nay dẫu lệ ướt tràn mi, mai tỉnh giấc ngẩng cao đầu bước tiếp. Hãy thương người như thương bản thân ta, đừng thấy ngã mà thờ ơ quay mặt. Bởi biết đâu trong dòng đời tấp nập, sẽ có lần ta cần được đỡ nâng. Dù cuộc đời gặp bao chuyện gian truân, hãy cười tươi khi thấy người khốn khó. Hạt muối cắn đôi hơn là không có, biết sẽ chia hạnh phúc sẽ tìm về. Đôi chân trần qua bao nẻo sơn khê, bên người thân hãy từng giờ trân trọng. Dẫu biết rằng đời mỗi người mỗi phận,
được gặp nhau ta hãy sống hết mình. Ngày tháng dài với vất vả mưu sinh, hãy đừng quên người quanh mình bạn nhé. Luôn dang rộng vòng tay cùng chia sẻ, gắng giúp người đời sẽ lại giúp ta. Nhiều phận đời dù bão táp phong ba, trái tim họ vẫn khát khao làm thiện, mang cho đi trong lòng không hối tiếc, chỉ mong sao người mình giúp được vui. Sống trên đời chữ nhân nghĩa ai ơi, đừng để mất để rơi mà hoang phí. Đời ngắn dài sống sao cho ý nghĩa, khi đi xa chẳng nuối tiếc điều gì. Nhân nghĩa ở đời ta hãy khắc ghi.